Hello các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Pogo. Và hôm nay Thunderstorm Pogo sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh thuộc khuôn khổ giải Master League với một Pokemon được feature, đó chính là Black Kyurem. Tuy nhiên Black Kyurem của mình không đi các đòn Ice Beam như thường lệ, không phải Ice Beam mà là Free Shot như thường lệ, mà thay vào đó mình sẽ quyết định đi đòn Iron Head và Fusion Bow. Mình cho rằng Black Kyurem rất thích hợp ở vị trí Say Swap hoặc là D-League ở thời điểm hiện tại, vì khả năng bào siêu của Pokemon này là cực kỳ khỏe. Và trong đội hình này chúng ta sẽ có Rhyperior D-League, Black Kyurem ở vị trí Say Swap và closer chính là Normal Dialga. Black Kyurem của mình đi các đòn Iron Head, do đó chúng ta có thể hoàn toàn absorb được các Pokemon mang hệ tiên, hoặc thậm chí là một số Pokemon mang hệ giác đấu có thể đe dọa được cả Dialga hay là Rhyperior, có thể kể đến như Anahalab. Tuy nhiên Pokemon này không xuất hiện nhiều, chủ yếu là Zamazenta, nhưng Pokemon này thực sự cũng không có quá nhiều ở giải Master League Open. Và Black Kyurem với các đòn Iron Head được sort nhanh hơn rất nhiều so với đòn Free Shot, thì chúng ta hoàn toàn có thể lật kèo nếu như Pokemon được swap vào của đối phương là những Pokemon hệ tiên. Với Rhyperior D-League chúng ta sẽ có các đòn Rock Breaker, gần như là sẽ lấy được bất kỳ siêu của các Pokemon nào có thể. Do đó Black Kyurem chúng ta cần có được những sạc move có thể sạc cực kỳ nhanh như là Fusion Bow. Iron Head thực chất không phải là một move quá vượt trội ở giải Master League Open. Tuy nhiên thì với sự xuất hiện của quá nhiều Pokemon hệ tiên gần đây thì đòn này có lẽ sẽ cực kỳ hiệu quả, và thậm chí nếu trong những kèo đấu Mirror đối với Black Kyurem hay là White Kyurem, thậm chí là Kyurem, thì chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ được những matchup này nếu như các đòn Iron Head đi trúng đích. Cụ thể các trận đánh của mình trong video ngày hôm nay diễn ra như thế nào, hấp dẫn hay không? Các bạn đi vào nội dung chính để cùng nhau giải đáp ha. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Melmetal D-League. Đây là một league cực kỳ tốt dành cho Rhyperior, dẫu cho các đòn Super Power là cực kỳ hiệu quả. Tuy nhiên đối phương còn phải có 3 đòn Super Power đi trúng đích để có thể hạ gục được Rhyperior. Trong khi đó nếu như đòn Rock Breaker này đi trúng đích, mình hoàn toàn có thể down một siêu và hoàn toàn farm down được Melmetal của đối phương. Đối phương đã sắm mình hơi dở một tí, do đó họ xem ra không thể lên được 3 đòn Super Power cùng một lúc. Mình quyết định down siêu để chặn đòn Super Power đầu tiên, và sau khi chặn được đòn tấn công này thành công thì mình hoàn toàn farm down được Melmetal của đối phương một cách tương đối là đơn giản. Pokemon được swap vào của đối phương chính là Primarina. Primarina đi đòn Waterfall thì không phải là một mối đe dọa cho cả Kyurem lẫn Dialga. Do đó mình hoàn toàn có thể dễ dàng swap Kyurem vào trong trận đấu này, down shield để chặn đòn Disarming Void, và sau đó tích trữ thật nhiều năng lượng trên Pokemon này để tấn công lại những Pokemon ở backline của đối phương. Đây, như mình đã nói thì đây là một kèo mà chúng ta hoàn toàn có thể làm chủ nếu như Xerneas của đối phương không shield. Tuy nhiên đối phương đã chơi tốt khi quyết định shield được đòn Iron Head. Mình nhận ra đối phương hoàn toàn có thể lên được thêm một đòn Close Combat, do đó mình đã phản công lại ngay lập tức với đòn Fusion Bow. Đối phương bắt buộc phải thả một đòn Shark Move hoặc là Close Combat hoặc là Moon Blast để hạ gục được Black Kyurem. Và trong tình huống này thì mình nên đưa vào Rhyperior để bắt buộc đối phương phải thả thêm một đòn Shark Move nữa. Sau khi Rhyperior bị hạ gục thì Dialga của mình sẽ có một matchup dễ chịu hơn, đó chính là đòn Close Combat đến từ phía Xerneas, và đối phương lại ngay lập tức một lần nữa swap sang Pokemon của họ, đó chính là Primarina. Nhưng Primarina chỉ còn quá ít HP và mình hoàn toàn có thể thả được một đòn Iron Head để trên CMB. Đòn chặt mùa của đối phương Iron Head đủ sức KO được Primarina trong theo rank này, và Xerneas chỉ có thể tung một đòn Close Combat lên trên Dialga mà thôi. Và Dialga với trạng thái HP gần như là full như thế này thì một đòn Close Combat vẫn là có thể tank được, và mình dễ dàng hạ gục được Xerneas của đối phương để có được chiến thắng trong game đấu đầu tiên. Game đấu thứ hai chúng ta có Rhyperior League Mirror. Đối với các kèo League Mirror này thì mình cho rằng Pokemon nào đi đòn sớp sẽ có lợi hơn. Tuy nhiên trong trường hợp mà cả hai đều đi đòn Breaking Strike thì mình bắt buộc phải thả đòn này trước, hy vọng rằng có thể debuff, và mình đã thành công debuff được sức tấn công của đối phương đi một bậc. Đồng thời đối phương cũng phải bắt buộc thả thêm một đòn Shark Move nữa để có thể hạ gục được Rhyperior của mình. Mình quyết định farm thêm chứ không thả Shark Move ngay lập tức, và đó chỉ là Breaking Strike và mình vẫn còn sống sót. Và mình nhận ra rằng đối phương đã nằm trong trạng thái mình có thể Shadow Claw farm down với Black Kyurem, nên mình đã thực hiện điều đó, và ngay lập tức đối phương đã swap sang, xin lỗi các bạn, đối phương đã đưa ra Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Black Kyurem. Đây là kèo đấu mà chúng ta sẽ chứng kiến được các đòn Iron Head đến từ phía Black Kyurem là lợi hại như thế nào.
Ironhead thứ hai đến từ phía Black Hiram, và đòn này đã đi trúng đích, lấy được rất nhiều HP đến từ Black Hiram của đối phương. Trong tình huống này thì mình hoàn toàn có thể down shield để chặn các đòn tấn công từ Black Hiram của đối phương. Mình nhận ra rằng đối phương không thể lên được thêm một đòn sạc mu được free shot kịp thời, nên mình đã swap sang Dialga và Dragon Breath farm down. Nhưng ở backline đối phương vẫn còn đó một hard counter đặc biệt đối với Dialga, đó chính là Groudon. Groudon hoàn toàn có thể thả một đòn Breath by Blade để có thể hạ gục được Dialga của mình, do đó mình đã quyết định down shield để chặn đòn này. Nhưng đối phương đã thành công bay shield mình với đòn Fire Punch, bởi vì các đòn Merge Shot gần đây đã bị nerf đi năng lượng gen, do đó mình đã dễ dàng farm rất nhiều và đưa Groudon của đối phương vào trong trạng thái mà thêm một đòn Ironhead đi trúng đích có thể KO được. Mình cho rằng đối phương đã chơi quá cầu toàn khi chỉ thả ra các đòn Fire Punch, và điều này đã giúp cho mình giành được chiến thắng trong đấu này thậm chí một cách dễ dàng hơn. Game đấu tiếp theo chúng ta có Primarina Delete. Primarina đi các đòn charm thì không phải là một mối đe dọa lớn đối với Rhyperior, bởi vì mình hoàn toàn có thể thả được đòn Rock Breaker trước khi Pokemon này thả được một đòn Hydro Cannon. Đòn Breaking Swine đầu tiên lấy được shield từ phía Primarina và đối phương đã lập tức swap vào Rhyperior của họ. Và với việc đối phương swap mất đi một chân thì mình hoàn toàn có thể không để cho đối phương sneak bất kỳ một fast move nào. Mình dễ dàng tung ra được một đòn Breaking Swine đi trúng đích và tiếp tục một đòn Breaking Swine thứ hai đến từ Rhyperior. Đòn này đi trúng đích, tuy nhiên cả hai đòn tấn công đến từ Rhyperior đều không thành công giảm được sức tấn công của Rhyperior của đối phương. Sau khi bị hạ gục bởi đòn Breaking Swine đến từ đối thủ thì mình đã swap vào Dialga và hoàn toàn farm down Rhyperior. Ở backline đối phương còn có một Pokemon khó chịu khác, đó chính là Anihihi. Và mình cho rằng Anihihi có lẽ sẽ lựa chọn hoàn toàn farm down Dialga của mình vì có thật nhiều năng lượng, do đó mình quyết định thả đòn Racometer và ngay lập tức swap sang Black Hiram. Như các bạn thấy thì các đòn Shadow Claw liên tục add up và khiến cho Anahalap bị dồn HP, giảm HP đi một cách vô cùng nhanh chóng. Và trong điều kiện này thì mình gần như chỉ việc phải down shield và mình chấp nhận thêm một đòn Rapid, bởi vì mình cho rằng Rapid trong Herang này không đủ sức để hạ gục được Black Hiram và mình vẫn còn sống sót, tích trữ được hai đòn Fusion Ball. Đòn Fusion Ball đầu tiên chắc chắn sẽ hạ gục được Primarina khi Pokemon này xung trận, và Fusion Ball đã dễ dàng làm được điều đó. Vậy là Anahalap của đối phương đã ngoẻo ngay từ trước đó nên mình không cần phải tung bất kỳ một đòn sạc mua nào lên Pokemon này. Cuối game đấu tiếp theo chúng ta có mèo 2 Mewtwo Delete. Đối phương đã chọn thả ở 6 Fast Move nên đây chỉ là đòn Side Strike, không phải là Ice Beam. Mình đã chấp nhận thay đòn này và phản công lại với một đòn Rock Breaker. Nếu như Rock Breaker đi trúng đích thì mình hoàn toàn có thể lựa chọn down shield để farm down, nhưng không, Rock Breaker đã đi trúng đích và one shot Mewtwo. Trong tình huống đó đối phương lập tức swap vào Hiram, và trong tình huống này mình hoàn toàn có thể sạc nhanh hơn với các đòn Ironhead thay vì đi các move kiểu như là Reshot. Tuy nhiên ở backline của đối phương vẫn còn một câu trả lời khó chịu khác, đó chính là Melmetal. Mình phản công lại với đòn Fusion Ball. Fusion Ball đi trúng đích và đưa Melmetal vào trong trạng thái mà mình hoàn toàn có thể farm down với Rhyperior hoặc thậm chí là Dialga nếu như đối phương thả đòn Super Power ngay trong tình huống này. Nhưng đó chỉ là Rock Slide và Black Hiram của mình vẫn còn tương đối là khỏe. Mình chấp nhận tranh thêm một đòn Rock Slide nữa để cho Melmetal hạ gục Black Hiram của mình và xung trận với Rhyperior. Mình phản công lại với đòn Breaking Swine. Và trong tình huống này Breaking Swine thử sức để hạ gục được Melmetal, và khi mà Kyurem quay trở lại, Pokemon này không thể nào mà Shadow Claw farm down được Rhyperior của mình. Mình dễ dàng thả một đòn tấn công Breaking Swine đi trúng đích và đồng thời giảm đi sức tấn công của Black Hiram đi một bậc. Và trong tình huống này mình không cần phải siêu bất kỳ đòn nào dành cho Rhyperior mà mình chỉ việc tung ra Gengar hoàn toàn farm down Hiram của đối phương. Đây chỉ là Fusion Ball mà mình không cần phải down shield, xem như game đấu này mình đã true shield flex so với đối phương. Đúng như vậy, mình đã có một game đấu chiến thắng vô cùng là dễ dàng nữa. Game đấu tiếp theo chúng ta có Black Hiram Delete. Và Black Hiram của đối phương đi đòn Dragon Tail thay vì Shadow Claw như thường lệ. Black Dragon Tail sẽ có raw damage cao hơn Shadow Claw vì đây là đòn stab damage.
Mình đã bị thành công bởi siêu đối phương với một đòn sạc mu Backhand Swipe, hoặc có lẽ như đối phương sẽ chọn phản công lại với các đòn Fusion Bow hoặc là Free Shot. Mình đã down shield và chọn được đòn Fusion Bow. Sau đó mình phản công lại với một đòn Breaking Swipe tiếp theo. Breaking Swipe tiếp tục lấy được siêu thứ hai của đối phương, và lần này mình đã thành công lên được thêm một đòn shot move Breaking Swipe thứ ba. Breaking Swipe đi trúng đích và Kiram của đối phương vẫn còn sống sót với một tí HP. Điều này không cần quá quan trọng bởi vì mình không cần phải thắng league. Điều mình cần làm đó là tích trữ năng lượng lên trên. Không như vậy là Fusion Ball vẫn không KO được Rapier của mình, và điều này vô tình tạo điều kiện thuận lợi cho Kiram của mình setup và farm down Mewtwo của đối phương. Mình hoàn toàn có thể tank được một đòn side strike, tuy nhiên không quá thoải mái để tank đòn này, do đó mình đã down shield để chặn đòn tấn công này đến từ phía Mewtwo. Và sau khi đòn side strike bị chặn lại thì mình quyết định thả đòn Fusion Ball trước khi đối phương sạc được thêm một đòn side strike thứ hai. Fusion Ball trong tình huống này đã thường sức KO được Mewtwo của đối phương, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Zacian. Mình dễ dàng sạc được một đòn Iron Head. Mình cho rằng trong tình huống này thì hai đòn Fusion Ball sẽ có lợi hơn, tuy nhiên thì Zacian bắt buộc phải thả một đòn chọc mu để có thể hạ gục được Black Kyurem của mình. Đồng thời Pokemon này đã nằm trong tầm mà mình hoàn toàn có thể farm down với Dragon Breath đến từ phía Dialga, nhưng điều này cũng không quá quan trọng bởi vì một đòn Close Combat vẫn không đủ sức để hạ gục được Black Kyurem, và tiếp tục một đòn Fusion Ball thứ hai. Mình đã dễ dàng hạ gục được Zacian để tiếp tục giành chiến thắng. Chủ chiến thắng của chúng ta đừng nói dài trong video ngày hôm nay. Tiếp tục chúng ta có Xerneas Delete. Xerneas không phải là một Pokemon quá khó chịu với Rapiera, dẫu cho các đòn Close Combat của Pokemon này là super effective khi đánh lên trên Rapiera. Tuy nhiên Pokemon này cần phải có đến hai đòn chặt move để hạ gục Rapiera. Với việc mình đã thành công bay shield đối phương với đòn Breaking Swipe thì mình không cần phải down shield để chặn đòn Close Combat đầu tiên. Với đòn Close Combat thứ hai mình bắt buộc phải down shield để chặn đòn này, và sau đó hoàn toàn setup cho mình farm thêm thật nhiều năng lượng lên trên Rapiera, đồng thời thả một đòn Breaking Swipe để hạ gục được Xerneas. Nếu như đòn này không hạ gục được đối phương thì mình cần thêm một đòn Mudslap nữa, và mình dễ dàng thắng league. Đồng thời ở backline của đối phương có Rapiera, mình cần phải tung ra các đòn Breaking Swipe và hy vọng rằng đòn này sẽ một trong hai đòn này sẽ giảm được sức tấn công của Rapiera. Tuy nhiên mà nó không thành công. Với việc không thành công giảm được sức tấn công của Rapiera thì mình sẽ gặp một chút là rắc rối khi mà Dialga của mình bắt buộc phải thắng được Pokemon cuối cùng của đối phương, đó chính là Ho-Oh. Mình quyết định đề CMB đối phương với đòn tấn công Draco Meteor, và Draco Meteor đã đi trúng đích. Đây không phải CMB nhưng đối phương cũng phải bắt buộc thả đòn sạc mua ngay lập tức trước khi họ bị hạ gục. Mình tung ra Black Kyurem. Như các bạn đang thấy thì game của chúng ta trong những ngày này liên tục là lag, do đó mình bắt buộc phải không được thi đấu quá nhiều ở giải Master League. Mình không đánh quá nhiều ở giải Master League những ngày gần đây bởi vì không hiểu lý do vì sao khi mà mình bắt đầu vào đánh thì game đã diễn ra vô cùng lag, và khiến cho những trận đánh mà mình record, mình quay video lại đã diễn ra vô cùng là với chất lượng vô cùng tệ. Hy vọng rằng trong thời gian tới thì nhà phát triển mới của game đó chính là Scobelly sẽ thành công giảm được những lỗi vặt này lên trên Go Battle League của chúng ta. Trận đấu tiếp theo chúng ta có Dialga đang đánh với Black Kyurem. Với việc mình không đi các đòn free shot thì mình chỉ có thể đánh neutral lên đối phương với các đòn Fusion Ball. Tuy nhiên Fusion Ball là not very effective, do đó Dialga dễ dàng hạ gục được Pokemon Black Kyurem của mình, và họ vẫn còn đó, vẫn còn rất khỏe để có thể tung ra thêm được một đòn Shark Move. Iron Head đi trúng đích, Rapiera của mình vẫn còn thở bắt né, và trong tình huống này mình bắt buộc phải lựa chọn, và mình đã lựa chọn shield cho Rapiera bởi vì mình cho rằng mình hoàn toàn có thể thả một Rock Breaker lên bất kỳ Pokemon nào của đối phương. Và khi Kyogre quay trở lại thì mình đã tung ra Dialga, và ở backline đối phương chỉ có Black Kyurem. Với việc chúng ta có Black Kyurem trong tình huống này thì Dialga của mình hoàn toàn có thể farm down đối phương và down một shield, dẫu cho các đòn Dragon Tail là cực kỳ mạnh. Tuy nhiên mình chỉ việc
chặn một đòn tấn công Sharkmu đến từ phía Kyurem là hoàn toàn có thể tham gia Pokemon này. Khi mà Kyogre quay trở lại thì một đòn Draco Meteor đến từ phía Dialga là quá đủ để hạ gục được Dialga trong hai rank này. Draco dễ dàng hạ gục được Dialga để về chiến thắng cho mình trong game đấu tiếp theo. Chuỗi chiến thắng vẫn liên tục được kéo dài các bạn ạ. Chúng ta một lần nữa có Xerneas D-League. Có vẻ như bộ biên mã của mình không chịu được với chất lượng game trong tình trạng hiện tại. Do đó thì mình sẽ quyết định down game một tí và refresh máy lại trước khi chúng ta tiếp tục video của ngày hôm nay nha các bạn. Ok, tiếp tục chúng ta đang có Rapier đối đầu với Xerneas và mình cần phải thả các đòn Breaking Swine để lấy được shield của đối phương. Mình thành công lấy được shield từ phía Xerneas một lần nữa, và với việc lấy được một shield từ Xerneas thì công việc của mình vẫn như cũ, đó chính là chúng ta xây một đòn Close Combat và shield đòn Close Combat thứ hai, sau đó có thể set up cho một kèo mà chúng ta có thể farm down. Tuy nhiên mình lần này đã quyết định không down shield để chặn đòn Close Combat mà tung ra Black Kyurem và hoàn toàn farm down Xerneas của đối phương. Mình có thể chấp nhận down shield để chặn một trong hai đòn Moonblast hoặc là Close Combat, và sau đó sẽ có thật nhiều năng lượng lên trên Black Kyurem. Pokemon thứ hai của đối phương là Groudon. Groudon không phải là một câu trả lời tốt với Kyurem, và đây sẽ là một matchup mà Kyurem sẽ có lợi hơn rất nhiều nếu như mình đi các đòn Free Shot thay vì Iron Head. Tuy nhiên Iron Head cũng không phải là một lựa chọn tệ, bởi vì chỉ hai đòn Iron Head đi trúng đích là mình có thể hạ gục được Golden từ phía đối phương. Golden đã bị trúng một đòn Iron Head sau khi shield để chặn đòn Iron Head đầu tiên, và mình cũng đã down shield để chặn đòn Respite Play, và sau đó mình tiếp tục phản công lại với một đòn Iron Head nữa. Iron Head đi trúng đích và đưa Groudon và hạ gục được Groudon từ phía đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Black Kyurem, và trong tình huống này mình dễ dàng thả được một đòn Iron Head đi trúng đích, và sau đó chọn tung ra Dialga và hoàn toàn farm down Kyurem của đối phương trước khi Pokemon này lên được bất kỳ chọc mua nào. Và Xerneas còn có HP và mình dễ dàng farm down Pokemon này. Good game. Có vẻ như video của chúng ta trong ngày hôm nay nên kết thúc tại đây, do tại các trận đánh phía sau của mình sẽ diễn ra vô cùng lát và sẽ không thuận tiện cho các bạn tiếp tục theo dõi. Mình hy vọng rằng với một Pokemon đi đòn Iron Head như là Black Kyurem thì các bạn sẽ có một lựa chọn hiệu quả tiếp theo để có thể thi đấu ở giải Master League. Tuy Iron Head không phải là một move mạnh, nhưng ở trong bối cảnh hiện tại thì mình cho rằng đây là một đòn phù hợp để chúng ta có thể đánh ở giải Master League, bởi vì giải đấu lần này xuất hiện rất nhiều Pokemon hệ tiên, Zacian, Tapu Bulu, Tapu Lele, hay thậm chí là Tapu Koko hoặc là Xerneas. Những đòn Iron Head sẽ đánh hiệu quả lên những Pokemon này và đánh neutral lên trên Tapu Koko. Và nếu như các bạn thấy video của mình hôm nay là hay và hấp dẫn, mình hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục để lại cho mình một like, một đăng ký kênh và ủng hộ cho những video sắp tới của kênh Thunderstorm Go. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp đến. Goodbye.